nào chồng bỏ chồng chê, xem bói một phát là về ly hôn ạ. Chết nhầm. Xem bói một phát chồng mê đến già. Ô, sao lại có ông thầy bói ngồi ở kia nhỉ? Mình ra xem đi. Ấy đừng, xem bói chẳng đúng đâu. Bây giờ nhiều người lừa đảo lắm. Thì mình cứ ra xem một tí thôi. Mạnh ơi. Xin chào hai vị công tử. Hai vị công tử là muốn xem gì nhỉ? Mạnh ơi, đừng, xem bói chẳng đúng đâu. Sao lại không đúng? Tôi hành cái nghề này được 50 năm rồi. Không biết bao nhiêu con người nhờ tôi mà được lên hương đấy. Tôi có thể xem được tình duyên, sự nghiệp, mồ mả, đất cát, gia tiên, tiền tổ. Và đặc biệt, tôi có thể xem được vận hạn và tương lai. Thấy chưa? Nếu mà biết trước được tương lai ấy, thì đã né được cú tát đấy của tớ rồi. Ô,